Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay mình sẽ làm trứng chiên hành phi. Mình chuẩn bị đây là 4 cái trứng. Đây là cái trứng gà đất, cho nên nó nhỏ như vậy nè. Còn đây là hành tím, củ hành tím. Và còn đây là nửa muỗng hạt nêm và một ít hạt tiêu, tương ớt và mayonnaise của mình nó sắp hết rồi, cho nên mình phải để ngược như vậy nè, để cho nó chảy xuống cái nắp. Để một hơi mình xịt ra cho nó dễ. Còn đây là chả lụa, dùng một ít chả lụa. Củ cải đỏ thì mình dùng nửa củ và vài lá hành lá. Rồi đầu tiên thì mình sẽ chuốt củ hành tím ra để mình phi. Giờ mình sẽ chuốt ra, đổ ra cái thớt đi, mình chuốt vậy ạ, mình chuốt vào cái chén. Mình lấy cái dao bào mình chuốt cho nó mỏng ra như vậy nè. Tím mình đã chuốt xong rồi. Bây giờ tiếp theo là mình sẽ xắt củ cải thật là nhuyễn ra luôn. Đầu tiên thì mình sẽ bào sợi ra, sau đó mình xắt nhuyễn lại. Rồi mình bào xong rồi, bây giờ mình sẽ xắt. Là mình sẽ xắt chả lụa này thì cũng xắt nhuyễn ra luôn. Mình sẽ xắt hành lá này thì cũng xắt nhuyễn ra, xắt thật là nhuyễn luôn. Mình sẽ đập trứng vô tô, sau đó mình sẽ đánh đều lên. Mình cho hạt nêm với tiêu vô, đánh cho trứng thật là đều lên. Mình sẽ cho củ cải, hành lá và chả lụa vô, và mình cũng đánh đều lên. Bây giờ mình sẽ lấy hành tím mình đi phi cho thật là vàng thơm. Mình sẽ cho dầu ăn vô chảo, dầu sôi lên, sau đó mình sẽ cho củ hành tím vô. Nó vàng thơm rồi, giờ mình đã tắt bếp rồi nha các bạn. Nghe mùi thơm quá à. Rồi bây giờ mình đổ ra chén thôi. Mình chỉ lấy cái phần hành phi thôi, mình lược bỏ đi cái phần dầu. Bây giờ mình sẽ cho một ít dầu ăn vô chảo. Mình lấy miếng giấy thấm dầu, mình thoa dầu đều ra. Bây giờ mình sẽ múc trứng vô. Mình để lửa nhỏ thôi nha các bạn. Sau đó mình sẽ đậy nắp lại. Trứng đã chín rồi, thơm quá. Bây giờ mình tắt bếp hết. Bây giờ mình sẽ đổ trứng ra. Wow, nhìn đã quá. Ôi, bốc khói luôn các bạn ơi, thơm quá. Bây giờ mình sẽ xịt mayonnaise vô. Mayonnaise của mình, cái chai nó không có cái lỗ nhọn, cho nên mình phải cho nó ra cái bọc như vậy nè. Cái góc ở đây, cái góc nhọn mình cắt một chút xíu, sau đó mình sẽ xịt lên. Mình sẽ xịt tương ớt. Rồi cuối cùng là mình sẽ rắc hành phi lên. Hành phi nó khô rồi nè. Bây giờ mình sẽ rắc lên. Rất là thơm luôn á, hành phi thơm quá. Nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi. Rồi bây giờ mình cắt ra và bắt đầu ăn thôi. Mình cắt một góc, mình ăn thử. Ý còn dính. Sao còn dính vậy?
Thơm quá các bạn ơi, rất là thơm cái mùi hành phi á. Đây pizza trứng. Nói pizza trứng nhưng thực ra thì nhìn là nó giống trứng chiên á. Thôi mình ăn thử nha. Rất là ngon. Nhai trúng hành phi với các bạn, nó rất là giòn. Tương ớt thì chua chua, ngọt ngọt. Mayonnaise béo béo nữa chứ. Cái món pizza trứng này các bạn có thể ăn với cơm. Nó giống như trứng chiên vậy thôi. Mà mình làm nhìn nó giống cái pizza, cái bánh pizza á. Cho nên mình gọi nó là pizza trứng. Nếu mình ăn không như vậy á thì nó hơi ngán. Nên mình sẽ ăn với cơm, giống như là mình ăn cơm với lại trứng chiên vậy thôi. Bạn có thể làm cái món pizza trứng này cho bữa cơm của gia đình mình. Nhìn nó bắt mắt á, mình sẽ kích thích hơn thì mình thấy nó đẹp là mình sẽ thích ăn hơn. Và các bạn ơi, video của mình đến đây là hết rồi. Nếu các bạn yêu thích video của mình thì hãy cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Còn bạn nào chưa đăng ký thì hãy nhấn vào nút đăng ký để được đón xem những video mới nhất của mình. Và bây giờ mình xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye.